và không nên chèn pha. Tăng ca thật mỏi mà em biết phải cùng ai. Đường về tuyệt nhiên là không khó, nhưng mà lại sẽ cô đơn sẽ khiến tôi em mỏi đó. Em đi đâu xa nên em đưa về nhà. Đưa về một mình vì đường nhiều ngày qua, không đi quá vội. Anh đây sẽ đợi vì dừng bao nhiêu là đèn đỏ khiến anh vui thôi.